Dù giờ con đã khôn lớn nhưng vẫn nhỏ bé khi ở bên cạnh mẹ. Có cơn đau nào hạnh phúc hơn lúc được nhìn thấy con chào đời. Đi khắp một vòng thế gian, con vẫn chưa thể đi hết quãng đường của mẹ. Giờ con chỉ muốn ao ước như lúc xưa trong lòng mẹ. Chợt đã từ lâu, xung quanh toàn là lo toan tràn ngập trong tâm trí. Con đã quên hỏi han, cuộc gọi vội vàng cũng đã vơi dần đi. Chợt nhận ra con chưa từng đủ quan tâm để biết, nên đã bỏ lỡ câu hỏi giấc mơ của mẹ là gì.